What's up anh em, mình là Dũng đến từ Dessert School. Và hôm nay thực sự là một video rất đặc biệt bởi vì chúng mình muốn thông báo rằng Dessert sẽ mở ra một bộ sample pack Drum Kit đầu tiên. Xin giới thiệu với mọi người, Dessert Lo-Fi Christmas Drum Kit 1. Nói tóm gọn lại thì đây là một bộ drum kit đầy ắp những cái sự cổ điển, cũ kỹ và không khí Giáng sinh. Đây thực sự sẽ là một cái màu sắc và chất liệu mới mẻ dành cho các bài nhạc của bạn. Gồm gần 90 sample và loop, được truyền cảm hứng bởi các artist làm lo-fi hàng đầu trên thế giới. Chúng mình đã mixing rất kỹ, căn chỉnh âm lượng rất kỹ càng rồi. Việc các bạn cần làm chỉ là kéo vào thả vào project của mình thôi. Và mình cũng sẽ không làm mất thêm thời gian của các bạn nữa. Đây là một vài demo mà chúng mình làm khi sử dụng bộ sample pack drum kit này.